Tập 10. Mở rộng. Đúng. Ý cậu là kéo thêm người về sao? Người ta thường nói nhiều người dễ loạn, rồng nhiều thì hạn hán, gà mái nhiều thì không đẻ trứng, vợ nhiều thì mẹ chồng phải nấu cơm, đúng không? Tôi đang nói chuyện đánh trận mà. Tôi cũng đang nói về chuyện đánh trận đây. Cây lớn dễ bị gió cuốn, quân đông rất dễ loạn. Thời Thái Bình Thiên Quốc, Hồng Tú Toàn chính là vì có đông quân, tướng đông nên hỗn loạn đội quân. Từ xưa đến nay, chuyện đánh trận tôi xem xét rất kỹ. Quân không cần nhiều, chỉ cần tinh nhuệ thôi. Kiều Long Tiêu tôi chỉ cần dẫn dắt anh em là có thể hoành hành thiên hạ rồi. Nhưng dù chúng ta không dùng tới súng, cũng có thể phá cho dân chúng được mà. Cậu nói gì? Chia cho dân sao? Đúng vậy. Vậy khi người dân có súng rồi, liệu có quay lại đánh quân Tiêu Tử chúng ta không? Cho dù họ đánh Nhật, nhưng họ còn có gia đình, có vợ có con, có bò có ruộng. Một người chồng chết thì sẽ có một góa phụ, một người cha chết sẽ có thêm một đứa trẻ mồ côi. Đánh trận vẫn nên là đám lưu manh chúng ta thôi. Nhấc chân lên là cả bọn lên đường, ngồi xuống thì đâu cũng là nhà. Còn những người có vợ con, đánh trận chẳng lẽ không nhớ nhà sao? Nhớ nhà thì sẽ bỏ trốn, sau đó sẽ làm lộ bí mật của chúng ta. Phá đi. Phá cho tôi. Dừng lại hết cho tôi. Không thể phá súng được. Mã Sư Gia, nghe chỉ huy trưởng đi. Mã Sư Gia, chỉ huy trưởng nói không sai đâu, nghe lời anh ấy đi. Chẳng lẽ chỉ huy trưởng nói sai thì chúng ta cũng làm theo sao? Cậu nói cái gì? Anh Ích Gia, anh xem, thuốc đắng thì giả tật, lời thật thì mất lòng, nhưng mà lại có lợi rất nhiều. Trong đội quân Tiêu Tử, có một người như sư gia nói thật lòng với anh là điều rất quý giá đó. Nói chuyện nghe hay lắm. Nếu em gái Nhã Hân đã nói sư gia đúng, vậy thì làm theo lời của anh ta nói đi. Vừa nãy em nói gì hả? Nói lại anh nghe đi. Vừa nãy em nói là thuốc đắng thì giả tật. Lời nói thật khó nghe, nhưng mà có ích lắm đó. Lão Lục à, hôm nay may mà có anh, cảm ơn nhiều nha. Anh em với nhau, không cần đâu. Lão Lục à, hóa ra anh là người của đảo Mao Công. Vậy anh gia nhập quân Tiêu Tử làm gì? Cái gì không nên hỏi thì đừng hỏi nhiều. Sao vậy? Tôi không biết. Nói với tôi là không nên hỏi thì đừng hỏi. Cậu hỏi gì? Tôi hỏi tại sao anh ta đến quân Tiêu Tử. Bọn họ kiêng kỵ nhất là khi hỏi về xuất thân của nhau. Muốn biết thì từ từ tìm hiểu đi, đừng vội vàng. Vừa rồi anh ta cứu tôi một mạng, lại nói giúp chúng ta vài lời.
Tôi thấy anh ta là một người mà chúng ta đáng để tin cậy đó. Cậu nói đúng, nhưng bây giờ chưa phải lúc đâu. Mau đi thôi, sắp lạc đội rồi. Uống đi nào. Uống đi. Mau rót nhiều vào. Ăn đi. Các anh em, rượu đầy, món ăn nhiều. Nè, các anh em, mau uống đi. Uống nhiều vào. Uống đi, uống thật sảng khoái vào. Nào, cạn đi. Uống đi. Nè cậu nhóc, cậu nói xem tên nhóc như cậu vừa hôi vừa cứng đầu. Vậy mà Nhã Hân lại khen cậu đó. Đâu có, cô ấy chỉ là đang nói giúp tôi thôi. Tôi đã nghĩ kỹ rồi. Trong đội quân Tiêu Tử chỉ có Kiều Long Tiêu tôi nói một là một. Ngoài anh tôi ra không ai dám hé nửa lời. Nhưng mà cứ như vậy hoài cũng hơi buồn hả chỉ huy trưởng à? Không phải tôi vì đùa cợt mới cố ý làm trái ý anh đâu. Thật sự tôi muốn nói lý lẽ với anh một chút thôi mà. Tôi hiểu chứ. Ý tôi muốn nói là Kiều Long Tiêu tôi dù làm sai điều gì cũng không ai dám nói lại hết. Như vậy thì phiền phức rồi, đúng chứ? Anh có thể hiểu được ý này, chứng tỏ anh chính là một anh hùng thật sự, là người thấu tình đạt lý. Thật đó. Chúng ta lấy chuyện phá súng vừa rồi làm ví dụ nha. Chuyện phá súng tôi hiểu rồi. Cậu xuất thân nghèo khó nên thấy đồ đạc bị phá đi thì sót, có phải vậy không? Cũng có thể nói như vậy. Nhưng mà chỉ huy trưởng nè, anh nghĩ xem, mặc dù số súng này bây giờ chúng ta không dùng đến, nhưng mà có còn hơn không? Có phải không? Từ bây giờ chúng ta bắt đầu làm chuyện gì cũng nên tính xa, nhìn xa một chút. Anh thấy sao nào? Tính xa sao? Đúng vậy, tính xa hơn. Được. Có chuyện này tôi nghĩ mãi không hiểu. Anh nói đi. Rõ ràng là tôi muốn tốt cho dân. Điều đó đúng mà. Vậy tại sao hôm nay họ nhìn thấy đội quân Tiêu Tử của chúng ta lại chạy trốn như gặp ôn dịch vậy? Như tôi đã nói, nhất định phải đối tốt với người dân. Chỉ khi dân hiểu chúng ta thì người dân mới thật sự giúp đỡ. Quân Tiêu Tử chúng ta về sau, cho dù có khó khăn gì, họ cũng dốc hết sức mình để mà giúp chúng ta đó. Hôm nay họ chạy trốn, nhưng mà không sao hết. Về sau khi có ai hỏi, nhất định họ sẽ nói là người của quân Tiêu Tử cứu giúp chúng tôi đó. Quân Tiêu Tử mới là người tốt thật sự. Họ mới là anh hùng thật sự. Tôi hiểu rồi. Về sau chúng ta phải chuyên trị những kẻ hại dân hại nước. Đúng vậy, không thể để người khác ức hiếp họ nữa. Chính xác. Với lại nếu như họ có khó khăn, chúng ta sẽ giúp đỡ họ. Hoàn toàn chính xác. Thật ra những chuyện đó tôi đều hiểu hết mà. Nhưng mà tôi không thể như cậu. Giống như cậu nói. Mời anh một chén. Chỉ huy trưởng à, anh xem. Trước đây quân Tiêu Tử chúng ta, một khi không tiền, không lương thực, hoặc là có hứng thú, thì sẽ xuống núi đánh một trận, dạy dỗ chúng, dạy dỗ bọn địa chủ cường hào kia. Có phải không? Nhưng mà anh có từng nghĩ, những người dân đó mỗi ngày vừa mở mắt ra đã phải chịu áp bức rồi. Ý cậu là chúng ta cần phải theo dõi một thời gian. Đúng vậy. Đây gọi là kế hoạch. Có kế hoạch. Có kế hoạch trước tiên phải đánh quân Nhật, vì chúng xấu xa nhất. Có kế hoạch thì không thể để cho bọn chúng sống yên ổn ở Bình Châu được. Đúng vậy, rất đúng. Anh à, có kế hoạch cử người điều tra, xem bọn Nhật ngứa ở đâu thì chúng ta gãi cho chúng ở đó là được rồi. Được. Uống nào.
Nè, em gái học sinh, người đẹp mặc gì cũng đẹp ha. Đứa em gái của tôi cầm kỳ thi họa đều tinh thông hết, mọi người còn làm khó con bé được sao? Em biết chị thấy em chướng mắt là vì em thích anh ít gia phải không? Lúc nãy em nói gì vậy? Nói lại anh nghe đi. Thời Thiên thấy bọ chét trên cái trống, đi tới Thúy Vân Lầu, châm diêm và thuốc nổ đã chuẩn bị sẵn. Bỗng chốc lửa bùng lên sáng chói một vùng, ngọn lửa che khuất cả bầu trời. Ánh trăng đêm đó đều bị ngọn lửa bao trùm hết. Các anh hùng Lương Sơn đã mai phục sẵn, lấy lửa làm tín hiệu xông vào đại danh phủ. Những vị anh hùng đó tôi sẽ kể cho mọi người nghe đó là những ai. Người đầu tiên là Song Roi, Hồ Diên Trước. Hai là Báo Tử Đầu, Lâm Xung. Ba là Đại Đao, Hoàng Thắng. Bốn là Tích Lịch Quả, Tần Minh. Năm là Không Che Giấu, Mục Hoàng. Sáu là Hắc Toàn Phong, Lý Quỳ. Bảy là Hổ Thêm Cánh, Lôi Hoành. Tám là Ma Dương Càn Quấy, Phàn Thụy. 8 vị anh hùng xông vào thành, chém giết tơi bời, khiến Lương Trung Thư hoảng loạn trốn chạy luôn, lao về cửa đông. Đúng là tù nhân gặp ân xá lại vào tù, người ốm khỏi bệnh lại gặp thầy thuốc. Muốn biết diễn biến câu chuyện tiếp theo ra sao, hãy đón chờ tập sau. Hay, hay lắm, rất hay. Chuyện hay, náo nhiệt quá đi. Tên truyện là gì vậy? Chỉ huy trưởng, không phải đã nói với anh rồi sao? Truyện đó là truyện Thời Thiên đốt Thúy Vân Lầu, dùng trí khôn lấy lại Đại Minh Phủ. Vậy gọi là các bậc anh hùng tỏa sáng tài năng. Tiếp tục kể đi. Lại được nghe anh Sa kể chuyện thủy hử hả? Anh Ít Gia, anh không cho anh Sa uống miếng nước luôn sao? Đúng đó. Mọi người đều bận nghe, mau rót nước cho lạc đà đi chứ. Em gái à, về sau những chuyện như vậy em giao cho Long Hoa làm được rồi. Không sao đâu anh, việc đó em làm được mà. Nè nè, em gái tôi đâu rồi? Cả ngày không thấy nó đâu hết. Đi đâu rồi? Đi nào. Đại ca, tìm thấy chưa? Chưa thấy. Đại ca, anh đừng lo, để tìm xung quanh xem thử. Nói với các anh em, tìm thấy nó cũng đừng khuyên nó về. Tôi muốn xem nó muốn chơi trò gì đây. Đừng mà đại ca. Tôi hiểu ý cậu. Truyền lời xuống dưới, không được để nó xảy ra chuyện gì. Dạ được, đi đi. Không biết có mang tiền theo bên người không? Đại ca, anh yên tâm đi. Hôm nay tôi kiểm tra kho rồi, thiếu mất 200 đồng. Cái con nhà đầu này rốt cuộc đi đâu rồi không biết. Vậy đi, đại tá chúng tôi muốn hỏi chuyện. Ích Quy, chẳng lẽ cậu không muốn trở về nhà sao? Muốn giết thì giết đi. Mạnh Ích Quy tôi vì nước nhà, vì đại nghĩa dân tộc, chết không hối tiếc đâu. Cậu hãy thành thật trả lời câu hỏi của đại tá ngay đi. Nếu không, những thứ lợi hại đó cậu cũng biết rồi đó. Tôi muốn hỏi cậu, ai sai cậu dán những khẩu ngữ kia? Không ai sai hết.
Tự tôi làm đó. Tại sao? Các người đến đất nước của chúng tôi, sát hại người dân của chúng tôi, tùy ý chém giết, tùy ý cướp bóc. Tôi muốn kêu gọi nhiều người hơn thức tỉnh, kêu gọi mọi người phải kiên cường, phản đối bọn xâm lược các người. Thật ra, đám học sinh các cậu hiểu lầm chúng tôi rồi. Chúng tôi đến Trung Quốc để giúp người Trung Quốc thôi. Thật sự tôi không muốn đánh các cậu đâu. Không phải đến để ức hiếp các cậu đâu. Cậu đừng để những lời đồn làm cho mờ mắt. Chúng tôi muốn xây dựng khối thịnh vượng chung Đại Đông Á. Cậu hiểu ý tôi chưa? Đây là giấc mơ của người Nhật Bản chúng tôi. Trung Quốc cũng là một phần của giấc mơ này. Chúng tôi muốn hợp tác với các cậu, xây dựng một khối thịnh vượng chung tốt đẹp. Nhảm nhí. Vậy tại sao các người lại giết hại người dân Trung Quốc nhiều như vậy? Tại sao chứ? Là bởi vì họ không hiểu chúng tôi. Không những không hợp tác với chúng tôi, mà còn muốn phá hỏng giấc mơ đẹp đó. Toàn lời dối trá. Nè, Ích Quy, đừng vội từ chối. Không lâu nữa chính là sinh nhật của Nhật Hoàng Hirohito. Nếu như cậu nghĩ kỹ rồi, chúng tôi sẽ lấy danh nghĩa đại xá thiên hạ, thả cậu về nhà để đoàn tụ với mẹ của cậu đó. Tôi nói cho ông biết, Mạnh Ích Quy tôi tuyệt đối không làm tay sai cho các ông đâu. Cậu Mạnh, cậu đừng từ chối vội vàng. Cái gì mà tay sai cho chúng tôi chứ? Chỉ là chúng tôi đánh giá cao tinh thần văn hóa của cậu thôi. Vừa trọng tình vừa trọng nghĩa. Bây giờ các người muốn làm gì? Đừng sợ. Hình phạt chỉ dành cho những người không nghe lời. Còn đối với những người hiểu lý lẽ như cậu đây thì không nên dùng tới. Tháng sau là sinh nhật của Nhật Hoàng. Chuyện tôi dặn dò cậu, cậu đã chuẩn bị tới đâu rồi? Đại tá yên tâm, chúng tôi nhất định sẽ dốc hết sức mình. Đến bây giờ Bình Châu vẫn chưa bị chúng ta khống chế hoàn toàn. Tôi thấy hổ thẹn với ngài ấy. Hiện tại tình hình lực lượng vũ trang ở nhiều nơi tại Bình Châu thế nào rồi? Thưa ngài, quân đội Quốc dân đảng gần Bình Châu chủ yếu là Triệu Khang Dục, nhưng mà người đó chưa từng xảy ra xung đột trực diện với chúng ta. Tôi cho là hắn có ý tốt với chúng ta. Tìm cơ hội cử người qua lại với bên đó, kiểm tra thái độ của họ đi. Chúng ta là mắt xích quan trọng trên tuyến tiếp tế của thánh chiến, nhưng mà không chịu trách nhiệm cho cuộc xung đột trực diện. Với Quốc dân đảng, lôi kéo họ là cách tốt nhất rồi. Vũ trang của địa chủ ở Bình Châu, bao gồm hai phe vũ trang của địch gia, Khổng gia, đã bị chúng ta kiểm soát hoàn toàn. Lực lượng thổ phỉ chúng ta đã lần lượt đánh bại các nhóm Lôi Công Trại, núi Bò Cạp. Chỉ còn quân Tiêu Tử là mối đe dọa lớn nhất của chúng ta hiện tại, thưa ngài. Trước buổi lễ mừng, dốc toàn lực tiêu diệt đám quân Tiêu Tử khốn kiếp này cho tôi. Rõ. Đại ca, Tiểu Cửu, em nhìn thấy chị ba ở Bình Châu. Nó làm gì vậy? Chị ba ở Bình Châu thuê một ngôi nhà lớn,
Sống cũng thoải mái lắm. Hôm qua còn tới kỹ viện lớn nhất Bình Châu, phá nát luôn. Con nhỏ này thiệt là, theo tôi thấy Long Hoa chỉ đang trút giận mà thôi. Thôi thì cứ để cho nó ở bên ngoài vài hôm đi. Được rồi, nghe theo anh vậy. Nhưng mà đừng để cho nó xảy ra chuyện gì đó. Yên tâm đi, không có chuyện gì đâu. Đại ca, hay là gửi chút tiền cho em ba đi hả? Ăn chơi kiểu đó chắc hết tiền rồi. Tiểu Cửu à, chuyện này giao cho cậu đó. Được rồi, gửi thêm cho nó 200 đồng đi. Được rồi, phải rồi đại ca. Còn một chuyện nữa, nói đi. Lũ Nhật đang ép người Trung Quốc tổ chức sinh nhật cho Nhật Hoàng của chúng đó. Bây giờ người dân ghét chúng tới tận xương tủy rồi. Bọn khốn kiếp này. Chỉ huy trưởng, chúng ta nên chú ý tới chuyện đó. Nên phái người đi thăm dò một chút. Có lẽ lần này là cơ hội tốt để đánh bọn Nhật đó. Chỉ huy trưởng à, tôi thấy Mã sư gia nói rất đúng đó. Chúng ta có thể nhân cơ hội này làm một vố lớn. Không được. Bây giờ lũ quỷ Nhật đang cảnh giác cao độ, không có lợi chút nào hết. Tốt nhất đừng manh động. Anh Tiêu à, chúng ta không cần quan tâm chúng cảnh giác hay không. Chỉ là tôi không nhịn nổi bọn chúng ngông cuồng như vậy. Anh cứ thăm dò đi. Nếu như có sơ hở thì chúng ta đánh lũ ranh đó ngay. Còn nếu không có thì không để chúng sống được yên. Được rồi. Tiểu Cửu à. Dạ. Có tin của Ích Quy không? Em trai à. Em trai, em đi đâu rồi vậy? Nè Tiểu Cửu à, đi thăm dò đi. Nội trong 5 ngày phải có tin của cậu Út về đây. Được rồi. Mẹ, gần đây tóc bạc của mẹ ngày càng nhiều hơn rồi đó. Ba đứa con trai của mẹ đều bặt vô âm tính rồi. Nếu như giờ mẹ xuống âm phủ, sao mẹ có thể giải thích với cha của tụi nó đây? Mẹ đừng nghĩ nhiều nữa. Mẹ, hình như có người gõ cửa rồi. Nửa đêm nửa hôm. Mẹ, hay là Ích Quy trở về rồi? Đi xem thử đi. Đi thôi mẹ. Cô gái này, cô tìm ai vậy? Xin hỏi, dì có phải dì Thiết không? Đây là nhà họ Mạnh. Cô là... Cô dì ơi, mau vào nhà đi. Mau đỡ cô ấy vào trong đã. Mẹ nhìn cô gái này coi, sao lại ngủ như vậy chứ? Cô ơi, cô ơi, tốt quá, tỉnh rồi. Con đang ở đâu đây? Để tôi đi rót nước. Ở nhà gì? Mau cho cô ấy uống nước đi. Dậy đi, ngồi dậy nào, mau lên. Dựa vào chị nè. Uống ngụm nước đi, nè. Cảm ơn dì. Cô bị sao vậy?
Nói cho dì nghe thử đi. Quê nội con ở Thanh Đảo, là gia tộc họ Đinh ở Nhật Chiếu. Từ thời vua chúa, nhà con đã làm súng và đúc pháo. Gia đình con ở thị trấn rất nổi tiếng. Nhưng mà sau đó người Nhật đã kéo đến. Bọn chúng ép cha con giao bản vẽ chế tạo súng pháo. Cha con không giao ra. Bọn chúng giết hết cả gia đình con rồi. Dì ơi, dì có biết không? Con có một đứa em trai mới 5 tuổi. Thằng bé đã chết với lưỡi đao của bọn quỷ Nhật này. Đứa trẻ đáng thương quá. Sau đó, nhờ sự giúp đỡ của dân làng mà con thoát được. Dân làng nói với con là ở Bình Châu có một người là bà Thiết. Bà ấy rất chính trực, tốt bụng. Dì ơi, con thật sự không còn nhà để về nữa. Con cùng đường nó mới tới chỗ dì. Con xin dì, xin dì hãy thu nhận con đi. Con xin dì mà. Nếu dì không nhận con, thật sự con không còn nơi để đi nữa rồi. Bên ngoài giờ toàn là người Nhật. Thấy gì như vậy, để con ra ngoài khó thoát khỏi cái chết. Chi bằng bây giờ con sẽ... Nè, cô gái, đừng nghĩ quẩn mà. Đừng nghĩ quẩn nha. Mẹ ơi, cô gái nè. Dì ơi, con thật sự hết cách rồi. Cô gái nè, nhà dì cũng chẳng phải nơi ẩn náu an toàn gì đâu. Chỉ giữ con lại mấy bữa thôi. Hay là vậy đi, con cứ ở lại đây. Nếu có nguy hiểm gì, dì sẽ nghĩ cách khác vậy. Con cảm ơn dì. Thật sự cảm ơn dì. Đừng. Nằm nghỉ trước đi đã. Nằm nghỉ đi. Dì đi nấu cơm cho con ăn nha. Nằm đi. Nằm nghỉ đi. Lát nữa chị lại vào thăm nha. Biết rồi, đi. Chuyện gì vậy? Hả? Là tin về Long Hoa và Ích Quy sao? Đâu có. Chuyện nhỏ thôi. Thằng nhóc này. Nói về người khác thì tôi không rõ. Nhưng Tô Long, Ngụy Hổ là người thân của nhau. Anh và tôi cùng vào phủ. 3 người đối diện nhau. Chị Ngọc Phượng à, dậy rồi hả? Ủa, chị biết hát tuồng hả? Hát tuồng gì đâu, rảnh quá không có việc gì làm, hát nghêu ngao thôi. Không đúng, tuồng chị mới hát là Vũ Gia Pha. Sao em biết hay vậy? Thì trước đây nhà em mời gánh đó về hát, nghe nhiều lần nên cũng biết một chút. Sao chị lại thích hát tuồng đó vậy? Chị thấy cô gái ở trong tuồng có chút giống chị đó. Chị Ngọc Phượng à, để em phụ chị nha. Không cần đâu, không cần. Nhà chị đều là đàn ông thợ rèn, nhiều quần áo lắm, em làm không xuể đâu. Thì em cũng phải giúp chị một chút chứ. Nè phải rồi, em chưa ăn cơm mà phải không? Em thấy đó, không biết chừng nào em dậy. Bữa sáng và bữa trưa chị hâm nóng 2 lần rồi. Để chị dọn ra cho em ăn nha.
Em nè, ngay ra đó làm gì? Sao không ăn đi? Lâu rồi em không được ăn cơm nhà nấu như vậy. Thiệt tình, không phải đã về nhà rồi sao? Ăn nhiều vào. Tất cả đều là mẹ chị tự tay nấu đó. Dì nấu ngon quá. Nếu anh ấy ở đây thì tốt rồi. Ai chứ? Ủa, mẹ về rồi sao? Dì ơi, sao sáng sớm đã ra ngoài rồi? Ở trong nhà ngồi không yên. Con nói xem, con trai út của dì đã bị người Nhật bắt đi. Mấy ngày rồi cũng không biết làm sao. Trong lòng dì rất lo lắng. Dì ơi, dì đừng lo. Ở hiền gặp lành mà. Con tin con trai dì không sao đâu. Dì mong là vậy chứ. Nhưng bên cạnh dì, nó là đứa con trai duy nhất. Không đúng. Không phải dì có 3 người con trai sao? Chuyện dài dòng lắm, không nhắc tới nữa. Dì à, dì đối với con ân nặng như núi. Trong lúc nguy nan như vậy, dì vẫn sẵn lòng giữ con. Thật không biết làm sao để cảm ơn dì. Nếu không có dì thu nhận con cũng không biết là mình phải đi về đâu. Hay là dì nhận con làm con nuôi đi. Như vậy con mới có thể chăm sóc cho dì suốt đời. Trời ơi, lại đây, con gái ngoan của dì. Con đó, con xinh như vậy, dì tất nhiên đồng ý nhận con làm con nuôi rồi. Nhưng mà con xem tình hình bây giờ chiến tranh loạn lạc, không biết khi nào thì nhà tan cửa nát. Bởi vì vậy, làm sao dì dám nhận cô gái xinh đẹp như con được chứ? Bà Thiết à, Tiêu rồi. Có một đám người tới, tự xưng là Kiều Long Tiêu, muốn tới làm đau đó. Mẹ. Ngọc Phượng à, mình đi thôi. Dạ. Có chuyện gì? Bà chính là bà Thiết phải không? Đó là người dân đặc biệt danh cho tôi thôi. Tôi chỉ là con dâu của nhà họ Mạnh thôi. Tôi mặc kệ bà là ai. Tôi chỉ biết bà rèn đao rất đỉnh. Mau làm cho tụi này một cái đi. Nếu không tụi này không khách sáo đâu. Tụi này mãi. Vậy tôi phải gọi anh là gì đây? Tôi là chỉ huy trưởng của quân Tiêu Tử, Kiều Long Tiêu. Vậy anh chính là chỉ huy trưởng Kiều của quân Tiêu Tử sao? Đúng. Tôi từng thấy người đó là con gái mà ta. Nữ sao? Kiều Long Tiêu là nữ hả? Là giả đó, tôi mới là thật. Hãy nhìn kỹ đi. Cái này là gì? Cặp rồng ngậm ngọc. Cười. Cười cái gì mà cười? Cô cười cái gì? Còn cười nữa tôi xử cô bây giờ đó. Là súng nè. Tất nhiên là súng rồi. Lần đầu tiên tôi thấy súng đó. Cô gái, đừng mà. Chơi như vậy sao? Đừng mà. Bắn ở đây sao? Ôi trời ơi. Sao không bắn được vậy? Hay là không có đạn rồi? Không đúng. Là đồ giả đó. Giả sao? Súng quân Nhật đưa sao có thể giả được? Tôi thấy trên người ông đồ giả cũng không ít đâu. Đừng có nhiều lời. Mau làm đau cho tụi này. Nếu không tụi này sẽ phá nát nơi này luôn. Không sao chứ? Ôi trời ơi. Chỉ huy trưởng à, cặp rồng trên đầu ông sao lại nhã ngọc mất tiêu rồi? Tụi này cho bà 2 ngày. Nếu không
Tụi này sẽ quay lại tìm bà nữa. Đi. Dì ơi, cô gái à, giỏi lắm. Đã đuổi được cái tên khùng điên đó đi rồi. Mẹ, không hay rồi. Bảo vật nhà mình không thấy đâu nữa. Trúng kế rồi. Bọn chúng dùng kế điều hổ ly sơn rồi. Dì ơi, mẹ sao vậy? Chị Ngọc Phượng à, mau vào nhà đi. Mấy con đàn bà muốn đối phó với tôi sao? Cũng không xem tôi lại. Tôi sẽ dâng đao cho người Nhật, bảo đảm anh em chúng ta sẽ được ăn no uống say. Đúng. Đúng là đao tốt. Tốt hơn khẩu súng hỏng nhiều. Là cô sao? Làm gì vậy? Để đao lại đi. Để lại sao? Tôi thấy cô muốn chết rồi. Tôi thấy các ông mới đang đi tìm cái chết đó. Đại ca, anh sao rồi? Không sao chứ? Cút đi. Gì chứ? Cút thật sao? Của tôi mà. Cút. Phải làm sao đây? Làm sao bây giờ? Tức chết mà. Con xin lỗi tổ tiên. Con trông coi không kỹ. Con không bảo vệ được bảo vật của Mạnh gia. Bảo vật được trông coi mấy trăm năm qua, sao lại để mất đi như vậy được chứ? Bây giờ phải làm sao đây? Mẹ ngủ chưa vậy? Mẹ à, con vào nha. Vào đi. Mẹ à, mẹ xem là gì đây? Mẹ xem. Bảo vật đã quay trở về rồi. Ngọc Phượng à, mẹ. Bảo vật của tổ tiên đã quay trở về rồi. Đã quay trở về với ta rồi. Quay trở về rồi mẹ. Bảo vật của ta. Bảo vật của ta trở về rồi. Ông trời ơi! Ông trời ơi! Mẹ, Ngọc Phượng à, mẹ cảm ơn con nha.